Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Vân Khuyết đã đợi Tần Mục ở cổng và tự tin tuyên bố sẽ độ hóa hắn. Dứt lời thì tên Chọc cũng liền dùng nguyên khí tạo ra cảnh tượng một đại Phật quấn rồng, cưỡi voi trắng trông hết sức hầm hố, rồi lao về phía Tần Mục. Chứng kiến một màn này, Mục Tặc đánh giá đòn tấn công của đối thủ đã kết hợp quyền pháp nhằm vào thân thể và chân ngôn nhằm vào hồn phách. Không chỉ vậy, nguyên khí của tên hòa thượng kia cũng tinh thuần, không kém Lăng Vân đạo nhân là mấy. Có thể nói từ khi Tần Mục đặt chân lên mảnh đất của Duyên Khang Quốc thì liền ngụy trang thành người văn minh, ngụy trang đến mức khổ sở. Thế nhưng trong tâm hắn vẫn là dân bị thần vứt bỏ trong đại khư hoang man cuồng dã như cũ, là vứt bỏ dân không được thần linh quan tâm, là những tên hung hãn mang theo một cây đao liền dám xuống sông Hạ Giao Long, lên núi đánh dị thú. Cho nên lúc này đây, Tần Mục cảm thấy hưng phấn vô cùng vì gặp được cao thủ. Hắn cười lớn, hất văng Hồ Linh Nhi ra xa, sau đó sử dụng vạn Phật chiêu tông lôi trung bản, thức thứ 6 trong lôi âm bát thức để nghênh đón đại Phật cưỡi voi quấn rồng đang lao tới. Ngay khi hai đòn công kích va chạm, tiếng sấm chớp nổ ầm giữa không trung, Tần Mục liên tục tung quyền tấn công dồn dập, khiến Vân Khuyết phải cố gắng chống đỡ. Tốc độ của Mục Tặc nhanh đến nỗi gã ta nhận thấy chiêu thức của mình không kịp triển khai. Trước tình thế ấy, Vân Khuyết liền thi triển ra một loại ấn pháp như liên tọa ấn, liên hoa bảo thể, bảo bình ấn để chống lại. Nương theo động tác của tên Chọc huyễn hóa ra, vô số ánh sáng vàng và phạn văn liền bao quanh thân thể. Tuy nhiên, đòn đánh của Tần Mục đã phá tan mọi phòng thủ, đập nát nắm đấm của Vân Khuyết, chuông vàng, đài sen, bảo bình gì đó đều vỡ nát. Cơ thế tên Chọc bị đánh cho trọng thương và dính chặt vào vách núi, sau đó ngất đi. Lúc này, Tần Mục mới thu tay về, hắn cảm thấy có chút tiếc nuối vì trận đấu kết thúc quá nhanh, trong khi bản thân còn chưa kịp giãn gân cốt. Mặc dù vậy, hắn vẫn thầm cảm thán rằng một tên hòa thượng tùy tiện chạy đến cũng có thể đỡ được nhiều chiêu của ta như vậy. Tổ sư nói quả không sai, bên trong Thái học viện vẫn còn có mấy người rất cao minh, không thể kỳ thị thổ dân của Duyên Khang Quốc được. Mà ở bên cạnh, Hồ Linh Nhi như chỉ đợi có vậy, nó nhanh nhẩu tiến đến lục lọi người Vân Khuyết và tỏ ra thất vọng vì tên hòa thượng này quá nghèo. Thế nhưng Tần Mục lại gợi ý quần áo của Vân Khuyết rất có giá trị. Chính vì thế, Hồ Linh Nhi liền lập tức lột sạch đồ của tên Chọc, trở lại mỗi cái quần con và tỏ vẻ vô cùng hài lòng. Sau khi thu lấy chiến lợi phẩm thì Tần Mục cùng Tiểu Hồ Ly liền tiếp tục đi về phòng. Mà cũng trong lúc này, cách đó không xa, Việt Thanh Hồng đã theo dõi toàn bộ trận đấu vừa rồi. Nàng không khỏi khiếp sợ với sức mạnh của Tần Mục. Suy nghĩ một lát, nàng quay qua Lang Nô rồi cất tiếng hỏi: "Ngươi có ăn được hắn không?" Lang Nô tỏ vẻ âm trầm đáp: "Ta có ma đao pháp sát phạt trên chiến trường, có thể ép hắn xuất toàn lực. Thế nhưng ta chỉ có thể kiên trì 10 chiêu, sau 10 chiêu chắc chắn sẽ bại." Nghe vậy, ánh mắt Việt Thanh Hồng lóe lên tinh quang, nàng lớn giọng quát: "Lên cho ta!" Rất nhanh, Lang Nô đã liền xuất hiện sau lưng Tần Mục, gã ta rút ra hai thanh loan đao đen kịt, sau đó dùng khí ngự đao điều khiển hai thanh kim loại sắc bén tấn công Tần Mục từ hai phía. Không ngờ, Tần Mục né tránh đòn tấn công của Lang Nô một cách kỳ lạ, hắn đạp một đao xuống đất và đá bay thanh đao còn lại. Thấy thế, Lang Nô dù kinh hãi nhưng rất nhanh lấy lại bình tĩnh, gã ta mau chóng điều khiển hai thanh ma đao vây quanh Tần Mục. Khoảnh khắc này đây, thoạt nhìn thì Tần Mục đã bị đao quang của Lang Nô dồn lui, nhưng thực chất là hắn đang tạo ra thế rồng cuộn để tích lũy sức mạnh. Chỉ trong chốc lát, Tần Mục bất ngờ tung một quyền đột phá cực hạn, tạo ra tiếng rồng gầm đinh tai nhức óc. Hai thanh ma đao mất kiểm soát bay về phía Lang Nô và theo sau là một quyền bá đạo của Tần Mục. Đối diện một đòn này, Lang Nô bùng phát nguyên khí tạo ra hư ảnh một con long lang, dốc hết sức mình ngạnh kháng quyền cước của Tần Mục. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, Lang Nô bị đánh bay ra hơn chục trượng, hai thanh ma đao cắm vào hông gã ta và đóng đinh người gã vào núi đá, khiến tên gia hỏa này không thể nhúc nhích. Và như thường lệ, sau trận chiến thì Hồ Linh Nhi lại tiến đến để thu hoạch chiến lợi phẩm, nhưng lần này Tần Mục đã dặn nàng trở lại cho Lang Nô chút tiền để chữa bệnh. Hắn nói rằng mình đã ra tay nặng hơn vì Lang Nô dùng binh khí và nhận định tên này có ý thức chiến đấu mạnh hơn gã đầu chọc khi nãy. Sau khi Tần Mục đi ra, Việt Thanh Hồng mới dám lại gần Lang Nô, thấy nàng hắn tỏ vẻ xấu hổ nói: "Chủ nhân, ta dự đoán sai rồi, hắn chỉ sử dụng 3 chiêu đã đánh bại ta." Nói đến đây, ánh mắt Lang Nô tỏ vẻ kinh hãi thốt lên: "Cẩn thận!" Ngay lập tức, Việt Thanh Hồng cảm thấy sau lưng ấm áp, có một thân thể khác dán chặt ở phía sau nàng. Nương theo đó, thanh âm Tần Mục vang lên nói: "Sư tỷ, hắn là thuộc hạ của ngươi à? Ngươi cho người ra tay với ta là cho rằng ta không dám hạ sát thủ với người trong Thái học viện sao?" Việt Thanh Hồng toát mồ hôi hột, nàng cố gắng di chuyển nhanh chóng bằng bộ pháp vân tung tức ảnh, nhưng Tần Mục vẫn dán chặt lấy lưng nàng như hình với bóng. Thanh âm hắn tiếp tục vang lên nói: "Sư tỷ, có nên cho ta một câu trả lời hay không?" Nghe vậy, Việt Thanh Hồng không khỏi sởn cả tóc gáy. Tiếp theo, dù nàng có di động ra sao, Tần Mục vẫn dính chặt sau lưng nàng. Rốt cuộc, Việt Thanh Hồng cũng nhận ra đây là kỹ thuật tất sát kỹ của lưu phái chiến kỹ. Bước chân Tần Mục bắt đầu chuyển động, Việt Thanh Hồng đè sự sợ hãi trong lòng xuống, di động theo hắn. Nàng biết tất sát kỹ của lưu phái chiến kỹ chỉ được triển khai dưới điều kiện gần người, chỉ cần nàng còn tựa sát sau lưng Tần Mục, không cho hắn xoay người thì tất sát kỹ liền khó có thể triển khai. Vừa nãy là Tần Mục dán chặt nàng, mà hiện tại lại là nàng dán chặt Tần Mục. Đuổi theo bước chân của hắn, không dám rời đi nửa phần. Nếu rời đi, chỉ sợ chính mình liền đầu một nơi thâm một nẻo. Lúc này đây, hai người áp sát vào nhau, quả thực dễ dàng khiến người ta tưởng tượng viển vông. Một tên sĩ tử đi ngang qua thấy vậy, liền lên tiếng mắng: "Đôi cẩu nam nữ này, giữa thanh thiên bạch nhật lại làm ra hành động đáng buồn nôn đến thế."
Nghe vậy, Tông Mục bất ngờ dựa mạnh về phía sau, khiến Việt Thanh Hồng bị đâm thẳng vào một cây cột trong thanh dương điện, mặt nàng lún sâu vào trong cột. Hắn quay qua gọi Hồ Linh Nhi trở về và dặn dò lần này không nên lấy đồ của nàng. Nữ nhân này không tồi, còn có thể theo kịp bước chân của hắn, quả là cao thủ. Đến đây thì cũng hết tập 44 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.